Đuổi tí nha, đừng phải tí. Chào các bạn, lại là tôi đây. Các bạn vẫn còn thấy tôi, nghĩa là tôi vẫn còn an toàn qua video trước. Nhưng mà an toàn rồi thì làm gì nữa đây ta? Dạ, có ý tưởng nữa. Ê, Tôm, giúp tao. Sao? Vụ gì Tôm? Có mấy thằng nó bắt nạt tao á, mày có đồ chơi gì không cho tao mượn với? Ui, tụi gì? Để tao xếp. Này ổn không? Thôi, tao tự đến chết. Không được nữa hả? Cái này ổn không bạn? Việc tưởng được tên nóc luôn. Mày đi đến nhau mà mày tính mang theo quy cát quy vàng, tính là phần cái gì? Mệt quá, để tao sợ xem tôi có gì hay không. A few moments later. Ê, tìm thấy này hay lắm nè. Hay lắm, tao sẽ cho tụi nó coi phim về tình bạn, dễ ngộ. Không, tôi sẽ dạy mày hỏa độ. Tao tin là mày biết tao với mày là một người mà. Uống thuốc chưa? Thế à, để tao đi tìm thuốc. Tốt hơn nè, bắt đầu nè. Để tạo ra lợi ích, chúng ta cần 3 yếu tố: oxy, nhiệt. Để giải thích đơn giản thì ở đây tôi có một bình nước hoa 70 độ và một cái hộp Zippo điện. Còn oxy thì khỏi nói ra, nó khắp nơi trên thế giới. Thì thử xem coi ba thứ này kết hợp lại nó sẽ thế nào. Và từ đó chúng ta rút ra bài học, đừng bao giờ đùa với lửa. Để hỏa độn chúng ta cần một cái máy có khả năng thả khí và bật lửa cùng lúc khi mà chúng ta đấm mạnh. Bắt đầu nào. Và trước tiên là làm bộ cảm biến nắm đấm kích hoạt hỏa độn khi đấm đủ mạnh. Ở đây tôi sử dụng Arduino Uno và cảm biến gia tốc MPU 6050. Các bạn nghĩ như thế này là xong rồi sao? Không. Những cái này bây giờ chỉ như một đống sắt vụn và cần phải lập trình để có thể hoạt động bình thường. Bắt đầu. Music. Và thế là bộ não của máy hỏa độn đã xong. Và tiếp theo là bộ phận đánh lửa. Ở đây tôi sẽ sửa lại hộp quạt Zippo này để nó có thể giao tiếp với mạch điều khiển này. Và như thế là chúng ta đã có được bộ phận đánh lửa. Và tiếp theo là làm phần buồng phóng khí. Thì buồng phóng khí gồm hai bộ phận là buồng chứa khí và van khí. Thì để làm buồng phóng khí, ở đây tôi dùng một đống ống nước này. Còn van khí thì ở đây. Để van khí có thể hoạt động với mạch ở trên thì chúng ta cần một mạch điều khiển. Bắt đầu nào. Và bộ phận cuối cùng là buồng chứa khí cũng xong. Sau khi đủ hết tất cả các bộ phận thì bây giờ chỉ cần đơn giản là lắp tất cả lại với nhau thôi. Và cuối cùng thì máy hỏa độn cũng hoàn thành. Và đây là thành phẩm
chơi thử phát bạn. Ok luôn. Và tôi đã quên mất là tôi đã lập trình cái máy này sao cho chỉ cần chủ thả tay xuống và không đánh nữa là cái máy sẽ tự đốt chủ của nó. Ê rồi tính đánh một tay luôn hả Dương quá. Quên ha, để làm thêm cái nữa. A few moments later. Và bây giờ thì đã đủ hết 2 tay. Khoan, gì nữa? Còn 2 chân sao rồi? Không bị đi khổ dùng tao chắc. Hết tiền rồi. What the fuck? Bây giờ tôi sẽ đi tìm vài vị giáo sư để học vài chiêu. A few moments later. Thì bây giờ tôi sẽ đi gặp một cao thủ Vịnh Xuân Quyền, cũng là một người quen của tôi. Rõ ràng là bộ phận đánh lửa có vấn đề. Sửa đi chứ còn đợi gì nữa. A few moments later. Sửa xong rồi giờ kiếm ai thử đây. Mày làm ơn, test trước đi rồi hãy đưa người khác. Tao có biết đánh đấm gì đâu mà test. Mày từng tập võ mà, nhớ lại đi. Ok, chơi. Ok, giờ tao sẽ đi kiếm người. Khỏi đi tìm, tao biết ông này giỏi võ lắm nè. Ai vậy mày? Ổng là... Đu, ổn áp mày. Để tôi đi tìm ổng mà. One eternity later. Em chào hai anh. Ôi chào hai đại ca. Bây giờ em có một cái món vũ khí cua nhậu á, thì mấy anh có muốn test không? Ok cũng được. Rồi ok anh. Và video tới đây thì đã hết. Đừng quên, em không có làm gì hết mấy anh ơi.